Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Trong học tập, ngoài những bài kiểm tra được điểm 10 tuyệt đối khiến dư luận xôn xao, còn có những bài kiểm tra bá đạo của học sinh. Những bài kiểm tra mà có thể nhiều người sẽ không tin, đó là một bài làm của học sinh trong bài kiểm tra. Chúng làm cho thầy cô giáo phải khóc ròng khi chấm điểm và đặt lời phê. Còn các bậc cha mẹ thì phải bật cười trước nỗi sung thiên vì học lực đội nóc, nhưng không kém phần tinh quái của con em mình. Để thấy mức độ IQ siêu cao của Louis học trò, trong video hôm nay, chúng ta hãy cùng khám phá thầy giáo khóc ròng với 8 bài kiểm tra bá đạo của học sinh có IQ cao nhất Việt Nam. Để xem thầy học sinh, bạn có bá đạo như những cô cậu học trò trong video này không nhé. 8. Bài văn sáng tạo nhất Việt Nam. Một bức ảnh chụp lại đề kiểm tra 15 phút của học sinh lớp 4 mới đây được chia sẻ trên một diễn đàn về học đường, không khỏi thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng. Không phải nằm ở đề bài, mà ở câu trả lời hết sức xoắn não của một cậu nhóc học sinh nào đó. Đề bài rất đơn giản và rõ nghĩa. Để bảo vệ tài nguyên rừng chúng ta cần làm gì? Thay vì cách trả lời thông thường như không chặt phá, đốt rừng, săn bắn động vật, thì cậu học sinh này lại lôi một loạt tên các vị tướng đi rừng trong Liên Quân Mobile để liệt kê cho câu trả lời. Nào là Slim, Nakrok, Murat, Ngộ Không, Violet, Batman, Triệu Vân. Câu trả lời có phần ngô nghê, hồn nhiên của cậu nhóc đã khiến người đọc một phen ôm bụng cười bò. Bấy nhiêu đó thôi cũng đủ biết anh chàng đích thực là fan cứng của Liên Quân Mobile. Không biết anh chàng sẽ nhận về con số điểm bao nhiêu sau câu trả lời bá đạo của mình đây. Bảy. Học sinh nói sự thật mất lòng. Bất kỳ giáo viên nào cũng muốn giáo dục học sinh là phải có tính chân thật, không được nói dối và muôn vàn những điều xấu khác cần phải tránh. Và có vẻ như các cô cậu học trò của chúng ta rất biết nghe lời. Chính vì thế mà các giáo viên có dịp khóc ròng vì sự chân thật của học trò. Còn người xem thì không khỏi phì cười khi nhìn thấy những câu trả lời hết sức hack não. Điển hình đề bài, em hãy tả về con chó của nhà em. Một học sinh tiểu học đã viết, nhà em không có nuôi chó, khi nào nhà em nuôi chó, em sẽ tả. Sau đó ba làm nhận được lời phê bằng mực đỏ của giáo viên. Cạn lời, về nhà làm lại. Thế mới khổ, nhà không nuôi chó mà bắt tả thì cũng tội cho em nó. Hay như đề bài hãy tả người yêu của em, một học sinh được cho là học lớp 11 đã có câu trả lời hết sức ngắn gọn, em ế. Và đề bài làm tự luận với nội dung bạn có nghĩ mình đã đủ trưởng thành để có một cuộc sống tự lập xa gia đình. Một bạn học trò nào đó cũng đã trả lời hết sức ngắn gọn, đủ rồi. Và tất cả chúng ta đều biết rằng sự thật mà các em nói trong bài kiểm tra đều không thể mang đến điểm cao, ngược lại còn có thể bị mời phụ huynh. 6. Khi học sinh có thù với tiếng Anh nhưng IQ cao. Từ trước đến nay, học sinh vốn được biết đến là những kẻ thông minh, lắm chiêu nhiều trò nhất. Bởi vậy nên chúng ta mới có câu nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò. Thế nên khi được yêu cầu điền dấu lớn hoặc dấu bé thì học sinh này lại làm đúng yêu cầu là viết toàn từ O ở giữa bài tập. Thật hết nói nổi. Khi nhìn vào bài kiểm tra này, có thể bạn phải thốt lên, còn ai nhiều chiêu trò hơn học sinh nữa không? Cũng nằm trong hoàn cảnh có thù với tiếng Anh, nhưng IQ lại cao đội sổ, nên khi giáo viên ra đề, hãy viết một đoạn hội thoại giữa hai người bạn mới gặp bằng tiếng Anh. Trình độ tiếng Anh của bạn học sinh này hết sức ý ẹ, nhưng được cái lại rất nhanh trí. Thế là bạn học sinh đã có pha bẻ lái cực gắt khi chuyển từ tiếng Anh sang tiếng Việt, và mọi người lại có dịp để cười bò. Hay như bài kiểm tra này, chúng ta thấy rõ bạn học sinh này rất yêu âm nhạc khi mà dùng toàn tên bài hát để điền vào đáp án của mình. 5. Thần đồng toán học. Bài kiểm tra vốn là thứ để giáo viên đánh giá mức độ hiểu bài của mỗi học sinh. Tuy nhiên cũng có trường hợp các thầy cô buộc phải bó tay, không đánh giá nổi học sinh giỏi hay kém, nhưng vẫn phải gật gù, công nhận sự sáng tạo của Louis. Chẳng hạn như chủ nhân của bài làm toán này. Việc chứng minh hai đường thẳng vuông góc với nhau thì song song với nhau chưa bao giờ được làm một cách đơn giản và khiến cho cả giáo viên và cộng đồng mạng cạn lời. Theo bạn, bạn có đồng ý với cách làm của học sinh này không? Và bạn sẽ cho bài toán này bao nhiêu điểm? Bốn. Học sinh lỗi lạc. Ngành giáo dục luôn khuyến khích học sinh phải phát huy sự sáng tạo, nhất là phải có quan điểm suy nghĩ của riêng mình, không rập khuôn trong học tập, nhất là ở môn văn. Thế nhưng quan điểm của em học sinh trong bài kiểm tra này thì không. Những giáo viên phải bó tay toàn tập, mà nếu Tago đọc được, chắc cũng đội mồ sống dậy. Hay như bài tìm từ trái nghĩa bá đạo này, ngay trái nghĩa với lâu, cong trái nghĩa với thẳng,
Chuẩn thế còn gì, nếu bạn là giáo viên chấm bài này, bạn sẽ trừ bao nhiêu điểm đối với sự tinh nghịch của bạn học trò này khi điền cái tên lớp bá đạo trên từng hạt gạo như này? Hầu như câu trả lời khó đỡ của học sinh luôn khiến thầy cô giáo ném luôn cây bút trong tay, ngồi vò đầu bứt tai vì bất lực. Còn các bạn cùng lớp thì được chọn cười no bụng với những học sinh lỗi lạc. 3. Học sinh không thể hiểu bài. Trong suốt quãng đời đi học, đôi ba lần ai cũng sẽ trải qua cảm giác kinh khủng khiếp khi không làm được bài thi. Nhiều người chọn cách wake up, người lại chọn cách nhờ sự cứu trợ của bạn bè xung quanh, có kẻ là để giấy trắng ra về. Tuy nhiên cũng có những người đã sáng tạo câu trả lời khiến cho giáo viên chấm bài phải bó tay toàn tập. Điển hình như thí sinh này. Trong phần đọc hiểu, thay vì chống chế để làm bài, câu trả lời đã làm cho nhiều người phải bật cười khi cho rằng bạn học này không kém phần hiếu học và trung thực khi đọc xong bài nhưng vẫn chưa hiểu gì. Và cái kết là 2 con số không tròn trịa được dành cho sự trẻ trâu và lương lẹo của bạn ấy. 2. Khi môn học quá tầm với học sinh. Tuổi học trò đầy sáng tạo đã giúp dân mạng có được những dịp cười ra nước mắt khi chứng kiến những bài thi vô cùng hài hước, chẳng hạn như chủ nhân của bài kiểm tra này. Không biết là giáo viên ra đề quá khó hay năng lực học tập của bạn có hạn, mà kết cục mọi người phải phì cười với cái lý luận cùng của bạn. Môn học này quá cao siêu, vượt qua khả năng của một người tròn mắt thiệt đam mê WC. Chưa hết, còn với đề thi này, có lẽ sẽ chẳng có gì đáng nói khi đề bài yêu cầu tìm ra câu mệnh đề trong 4 đáp án được gợi ý bên dưới. Và điều khiến cho dân mạng phải cười lanh cười bò, đấy chính là đáp án chẳng thể nào bá đạo hơn, đến từ vị trí thầy ra đề. Nào là amazing good job em, Karik rap bá đạo quá. Kiểu này mà không gây áp lực cho tụi nhỏ mới lạ. 1. Khi học sinh mang họ Lương. Không phải khi không mà chúng ta có câu nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò. Sự khôn lỏi của các học sinh có thể thấy ngay trong những bài kiểm tra. Chẳng hạn như bạn học này, biết mình chẳng thể nào có điểm ra hồn nhưng vẫn tích cực vuốt đuôi thầy ngay từ đầu để thầy nương tay cho điểm. Lương lẹo đến thế cơ đấy các bạn. Ngoài ra chúng ta còn có thể thưởng thức thêm bài kiểm tra này để thấy có nên đổi họ của học trò mình thành họ Lương không. Khi được yêu cầu làm bài văn tả ngôi trường vào 10 năm sau, học sinh này đã có bài làm ngắn gọn xúc tích đến nỗi làm người đọc cười không ngậm được miệng bởi trí tưởng tượng đến mức thượng thừa của em ấy. Alo, mày hả? Ừ, tao nè, có gì không? Lâu quá chưa về thăm trường rồi, đi với tao không? Ok Kiki. Thế là chúng em trở về ngôi trường cũ. Ôi, một tiếng ôi của em cũng đủ các bạn nghĩ về ngôi trường sau 10 năm như thế nào. Ngôi trường Trương Vĩnh Ký 10 năm sau thay đổi quá nhiều. Cổng trường đổ sập, tất cả đổ sập vì bị sóng thần. Mọi thứ trở về cát bụi, không còn gì tả, hết. Hãy chia sẻ với mọi người bài kiểm tra bá đạo nhất của bạn để xem bạn có một thời học sinh dữ dội như thế nào. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.